Bây giờ hơn 1 giờ trưa rồi các bạn. Đổ hết con dốc dựng đứng và gắt gỏng bậc nhất từ bản mây xì thâu chảy xuống. Thứ chịu áp lực lớn nhất không phải là đôi tay ghi ghi đông mà là hệ thống thắng của chiếc xe đang gắn trên mình. Cả một mớ đỉnh kỉnh đồ đạc. Chỉ khi nghe tiếng nước réo lên xèo xèo tản nhiệt thì nhìn lại ngọn núi mờ sương lùi lùi lại phía sau, chúng tôi mới thực sự yên tâm mình đã chạm chân xuống mặt đất an toàn. Khởi hành vào một buổi trưa có phần là muộn màng sau những phút giây đắm chìm ở bản làng nguyên sơ đẹp hùng vĩ các bạn, nhưng hành trình của chúng tôi không cho phép dừng bước quá lâu. Hành lý đã buộc cẩn thận, bỏ lại sự yên bình còn bền của số núi mây trắng, chúng tôi lại tiếp tục quay về với nhịp đập hối hả của những cung đường đây. Đây là trung tâm hành chính của tỉnh Lai Châu đấy các bạn. Rồi chúng ta tiếp tục rẽ trái đi về hướng Điện Biên. Đi thôi các bạn. Mục tiêu của chặng đường tiếp theo mang một cái tên đầy sức nặng và đầy sự kiêu hãnh, đó là Ba Chải, điểm cực tây của Tổ quốc, nơi mệnh danh là một tiếng gà gáy, ba nước cùng nghe. Thị trấn Sìn Hồ của tỉnh Lai Châu đây. Sìn Hồ ở Sìn Hồ nè. Sau vài tiếng ròng rã thì chúng tôi cũng đến ngã ba Bum Nớ này các bạn ạ. Đến ngã ba này nếu đi thẳng thì về Điện Biên Phủ đường sẽ rộng thênh thang và gần hơn rất nhiều, nhưng chúng tôi đang hướng về cực tây của Tổ quốc. Bẻ lái rẽ phải, chúng tôi chọn tuyến đường độc đạo trên vênh hơn để tiến vào Vân Tở, Mường Tè, bỏ lại sự nhàn hạ của quốc lộ rộng lớn. Chặng đường đèo dốc và sương lạnh phía trước mới thực sự là bài kiểm tra ý chí cho chúng tôi trong ngày hôm nay. Vào đây là khu vực biên giới ở đây các bạn. Đường Ba Tầng, Mường Tè. Cung đường này chỉ có ta với ta thôi các bạn ơi. Nãy giờ chạy phải vài mươi km rồi. Dọn rác anh, cho thông nước ha. Con hả anh? Con ha. Cháu. Dạ. Từ Mường Tè Lai Châu để đi đến cột mốc số 0 linh thiêng ấy, chúng tôi đã phải thực hiện một cuộc hải trình trên cạn thực sự. Một hành trình men theo những dòng sông vĩ đại như là sông Đà, xuyên qua những vùng hoang hoắc nhất của dải đất biên cương. La hùng vĩ quá các bạn ơi. Một con đường tuyệt đẹp. Đây là một thị trấn nhỏ dần biên đây các bạn. Thị trấn Bum Tở, chỉ có nhà trọ, có chỗ để xe, nhà máy xây sát đá, đá phục vụ công trình khá to. Bây giờ là 6 giờ các bạn, còn đâu trăm mấy cây nữa, 140 mấy cây nữa. Còn thị trấn Bum Tở thì còn 21 cây nữa mà giờ đang ở giữa rừng. Bản Bum, xã Bum Nưa, tỉnh Điện Biên đây các bạn.
Mường Tẻ, cái Mường Tẻ Lai Châu chứ. Cầu Nậm Xiền, còn Lai Châu các bạn ơi. Hơn 150 km, không có nhà cửa, không có dân, không có cây xăng, đồng hồ cũng đang hết xăng rồi. Mừng quá các bạn ơi. Còn tới 140 mấy cây số nữa mới tới A Ba Chảy các bạn, nên thôi bây giờ nghỉ tạm qua đêm ở đây. Ở một thị trấn vùng biên nhỏ nên không có nhiều lựa chọn các bạn, nên chỉ có nhiêu đây là quý lắm rồi. Không 200.000 các bạn ơi, cũ kỹ tí cãi. À, 9 giờ kém rồi các bạn. Chúng tôi đang đứng ở thị trấn Mường Tẻ, huyện Mường Tẻ, tỉnh Lai Châu đây. Cái hành thì trời mưa rồi mọi người, không mưa rồi. Được 2.334 km rồi các bạn. Bây giờ bắt đầu hành trình tiếp thôi. Hả? Đâu đây rồi? Này vất vả rồi các bạn ơi, mưa từ Khởi Thành. Rồi tạm biệt thị trấn Mường Tẻ nhá. Quay lại báo về vị trí sạt lở. Đường đèo Tây Bắc thì chưa bao giờ trải qua hồng cho những kẻ lữ hành cả. Phía trước có thể là sương mù giăng lối, có thể là những cơn mưa rừng lạnh buốt thấu xương đổ ập xuống bất ngờ, hay là những trận giá rét đậm rét hại. Nhưng có lẽ chính sự khắc nghiệt và vô thường ấy mới chính là thứ hương vị nguyên bản nhất cho những chuyến đi. Con đường từ Mường Tè đi A Ba Chảy dẫn chúng tôi dọc theo dòng sông Đà. Trong màn mưa xám xịt, sông Đà hiện lên không chỉ là một dòng nước mà là một khúc chán ca đầy dữ dội. Đây chính là nơi dòng sông lịch sử này bắt đầu chảy vào đất Việt từ biên giới phía Bắc. Nếu ngày nắng sông Đà màu xanh ngọc bích thì trong cơn mưa lạnh này nó trở nên lầm lì và ma mị, như một con quái vật của đại ngàn đang gầm gừ giữa những vách đá. Người ta thường nói đặc sản của núi rừng Tây Bắc chính là sự vô thường của thời tiết. Và chúng tôi vừa được nếm trải điều đó một cách chân thật nhất. Vắt qua con đèo ngoằn bèo bên kia sườn núi xám xịt, tiếng mưa đập vào lớp áo ni lông bỗng chốc thưa dần, rồi cũng tịt hẳn, giống như có một bàn tay vô hình vừa kéo bức màn sương mù sang một bên. Mây rẽ ngang và nắng đang bắt đầu le lói vào. Những tia nắng chói chang đầu tiên rọi thẳng xuống mặt đường nhựa hay còn ướt sũng, bốc lên một làn hơi nước mỏng manh. Cái ấm áp hiếm hoi rải đều lên vai, len lỏi lách qua từng lớp áo mưa, sưởi ấm đôi bàn tay đã cứng đơ vì lạnh suốt dọc tuyến đường từ Mường Tè đến đây. Cảm giác lúc này giống như chúng tôi vừa vượt qua một bài kiểm tra khắc nghiệt và giờ đang được thiên nhiên ôm vào vỗ về. Các bạn thấy cảnh sắc đẹp không?
Núi rừng thăm thẳm, không một chiếc xe, không một bóng người các bạn ơi. Rũ bỏ lớp áo mưa nặng trĩu, hít một hơi thật sâu bầu không khí trong vắt của rẻo cao. Chúng tôi lại vít ga tiến về phía trước. Con đường khô ráo mở ra rộng thênh thang. Cực Tây của Tổ quốc A Ba Chải ơi, chúng tôi đang đến đây dưới một bầu trời rực nắng. Chứ chúng ta là ban chỉ huy bộ đội biên phòng tỉnh Lai Châu, đồn biên phòng Mù Cả. Nghe Chào hố bông. Chị chú. Đây là chị em ruột hết hả? Đây là nhà kế bên. Bye bye, bye bye các con. Thấy con Kỳ nằm ở đây là phải biết các bạn biết mật độ giao thông ở đây như thế nào rồi ha. Ở trường học Mù Cả đây các bạn ơi, khá khang trang. Một bản làng nhỏ hiện ra đây các bạn. Vài chục cây lại xuất hiện một bản làng. Cầu gì đây? Đây sơ tơ rồi. Xây dựng công trình thủy điện các bạn. bây giờ đã là hơn 1 giờ trưa rồi các bạn. Cái nắng của vùng cao Điện Biên bắt đầu đốt cháy mặt đường nhựa. Sau một buổi sáng vật lộn với mưa lạnh và đèo dốc, cơ thể chúng tôi bắt đầu đình công, bụng thì đói cồn cào, tay thì bị đông đã mỏi nhừ. Suốt dọc tuyến đường hoang vắng này, tuyệt nhiên không có một quán ăn, không có một quán nước. Quyết định không cố chạy nữa. Thấy một lối mòn nhỏ dẫn xuống rì suối, chúng tôi cho xe rẽ hướng. Bữa trưa hôm nay sẽ có một trải nghiệm thú vị bên bờ suối và dưới bụi tre đây các bạn. Cối bỏ vô. Chưa của anh em đây. Hôm nay chỗ này chính là nhà hàng ngàn sao của chúng tôi ở đây các bạn. Không bàn ghế sang trọng, chỉ có những tảng đá cuội lởm chởm, không nhạc nền du dương, chỉ có tiếng suối cùng tiếng chim hót ríu rít hòa cùng tiếng gió ngàn lao sao. Ngủ đựng giấc rồi các bạn ơi. Hai cha con em thì tắm được suối này, mình thì tranh thủ chợp mắt vì tối đêm ghép dựng giờ đi ra thôi à. Nạp đủ năng lượng và sự tĩnh tại từ lại nhà, chúng tôi dọn dẹp sạch sẽ nhà hàng rồi đã tiếp tục hành trình. Cực Tây Tổ quốc đang chờ đợi chúng tôi ở phía trước. Đi tiếp thôi.
tới A3 Chải là 7 km, dự án 19 km. Giờ đi đâu? Em ơi cho anh hỏi cái mà giờ mình đi trong hướng A3 Chải này có ngày nghỉ không bác? Nhà nghỉ thì bây giờ đi rất khó. Như vậy đi thẳng đó không có đèn trắng. Dạ, trong đó mặt có đèn trắng vẫn có chợ rồi. Và vẫn có chợ lớn thì không có, nhưng mà chợ nhỏ thì có. Nhỏ Xã Xín Thầu, cực Tây Tổ Quốc. Xin chào các bạn. Tới xã Xín Thầu rồi các bạn ơi. Sau cả ngày vật lộn với đủ mọi cung bậc của thời tiết, từ mưa lạnh thấu xương đến nắng cháy da người, cuối cùng chúng tôi cũng đã chạm đến đích đến cho ngày hôm nay. Bây giờ là hành trình đi tìm homestay đây các bạn. Không, cái chuối bố cái nhà sàn đấy. Đấy. Đấy là không phải. Là cái đường luôn hả? Đấy, có các cái đường như thế này này. Xong rồi đi đây xong một tí thôi, khoảng tầm 300 mét có một cái nhà bên tay trái này này. Đấy, cái nhà sàn đấy. Đấy. Đó là hẻm cục rồi các bạn ơi. Giờ quanh ra. Bóng chiều bắt đầu đổ dài trên những cung đường vắng. Sau một ngày ròng rã nếm đủ mọi đặc sản thời tiết của Tây Bắc, từ cái lạnh buốt xương đến những cơn mưa rừng, rồi cái nắng rát mặt, cuối cùng chúng tôi cũng đã đặt chân đến xã vùng biên nằm sát vách Tây Tổ Quốc. Đồng hồ thì mới điểm xế chiều, nắng vẫn chưa tắt hẳn. Tiếng động cơ xe thì bắt đầu liệm dần khi chúng tôi rẽ vào khoảng sân tĩnh lặng của một căn homestay nhỏ nhắn đây các bạn. Vợ em là bà chủ. em không phải ông chủ hả? Em là phó chủ nhà thôi. Để giữ sức khỏe, chúng tôi quyết định đặt ăn tối tại homestay luôn. Mâm cơm dọn ra lúc trời bên ngoài bắt đầu tối hẳn, không mâm cao ổ đầy, chỉ là vài món bản địa mộc mạc, tô canh nóng hổi. Với kẻ lữ hành vừa trải qua một chặng đường bụi bặm như chúng tôi thì đây chính là sơn hào hải vị tuyệt đối. Thân mời tất cả các bạn dùng buổi tối với anh em chúng tôi nhé. Buổi chiều hôm nay sẽ dành trọn vẹn cho việc nghỉ ngơi và phục hồi sức lực, bởi vì sáng mai một thử thách vinh quang đang chờ đợi phía trước. Leo lên đỉnh núi để chạm tay vào cột cờ và cột mốc số 0 A3 Chải. Hành trình vạn dặm giờ chỉ còn cách đích đến thiêng liêng vài bước chân. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng chuyến đi bão táp ngày hôm nay. Xin hẹn gặp lại cả nhà ở tập sau, nơi một tiếng gà gáy cả ba nước cùng nghe nhé.